Chào các bạn có khỏe không? Trong video hôm nay, mình sẽ nói về sự khác biệt giữa miền Bắc và miền Nam Việt Nam. Mình sinh ra ở Hà Nội và sống ở đó gần 30 năm. Nhưng mình cũng đi du lịch miền Nam và cũng có một vài bạn bè miền Nam nữa. Hiện tại thì mình cũng đang sống ở miền Nam Trung Bộ, cũng gần gần miền Nam. Nên mình có thể thấy một vài sự khác biệt giữa miền Nam và miền Bắc. Nội dung của video này dựa trên ý kiến, kinh nghiệm của bản thân mình và bạn bè xung quanh. Nên nếu bạn thấy có gì không đúng thì có thể là kinh nghiệm, trải nghiệm của mỗi người khác nhau. Điều đầu tiên, thiên nhiên. Thiên nhiên miền Bắc thì nổi tiếng với nhiều ngọn núi và khí hậu 4 mùa trong một năm. Còn miền Nam thì chỉ có 2 mùa trong một năm thôi, đó là mùa khô và mùa mưa. Tuy nhiên, miền Nam thì rất nổi tiếng với nhiều bãi biển đẹp, biển xanh cát trắng. Nhiều đảo đẹp nữa, rất đẹp. Thứ hai là ngôn ngữ. Nếu bạn chưa biết thì giọng miền Bắc và giọng miền Nam khá là khác nhau. Mình vẫn nhớ lần đầu tiên mà mình nghe một bạn miền Nam nói chuyện thì mình không hiểu được là bạn ấy đang nói cái gì. Giọng miền Bắc thì có 6 thanh, nhưng giọng miền Nam thì chỉ có 5 thanh thôi. Cá nhân mình thì mình thích giọng miền Bắc hơn vì nghe nó trầm hơn. Nhưng mà mình thì mình rất thích cái cách dùng từ của người miền Nam, vì mình thấy từ ngữ miền Nam nghe nó rất là gần gũi và dễ thương. Mình thấy từ ngữ miền Nam nó không khô khan hay là trang trọng như từ ngữ miền Bắc. Tiếp theo là ẩm thực. Ở Hà Nội thì mọi người rất thích ngồi trà đá vỉa hè, vừa uống trà vừa ngắm đường. Đôi khi ngắm các bạn nam, các bạn nữ ăn mặc sành điệu và tám chuyện, buôn chuyện về họ. Còn ở miền Nam thì có nhiều quán cà phê vỉa hè. Có nhiều bạn miền Nam nói với mình rằng họ có thể không ăn sáng nhưng mà không thể không uống cà phê vào mỗi buổi sáng. Về đồ ăn thì mình thấy các món miền Nam đó thì nó có vẻ hơi ngọt so với món ăn miền Bắc, nên mình vẫn thích món ăn miền Bắc hơn. Nhưng mà nói chung thì đồ ăn ở đâu mình cũng thích. Miền Nam cũng thích, miền Bắc cũng thích, miền Trung cũng thích, miễn là nó chay. Một phần quan trọng khác là văn hóa. Mình thấy người miền Bắc coi trọng phép lịch sự, trong khi người miền Nam thì khá là thoải mái. Ví dụ như ở miền Bắc, trước khi ăn cơm thì mọi người thường mời nhau. Mời cơm, nếu trẻ con ăn cơm mà không mời ông bà, không mời bố mẹ, anh chị em thì sẽ bị coi là không biết lễ phép. Mời cơm là như thế này: cháu mời ông bà ăn cơm, con mời bố mẹ ăn cơm. Còn ở miền Nam thì họ thoải mái hơn. Họ không quan trọng việc mời cơm, mà mình nghĩ họ quan trọng, đối với họ điều quan trọng nhất là gia đình bên nhau cùng ăn một bữa cơm vui vẻ. Cuối cùng là con người. Một lần nữa, đây là quan điểm của mình thôi nhé. Cá nhân mình thì mình thấy người miền Nam thân thiện hơn người miền Bắc khá nhiều. Ví dụ như ở Hà Nội, khi đi trên đường
và mình chạm mắt với ai đấy thì họ sẽ quay đi. Đa số là vậy. Hoặc là ví dụ như nếu mình cần giúp đỡ như là gọi nhờ một cuộc điện thoại chẳng hạn, thì hơi khó để tìm được người nào đó giúp mình. Cũng có thể vì mọi người sợ cướp. Mọi người sợ cướp vì ở Hà Nội cũng có rất nhiều người giả vờ mượn điện thoại, rồi họ sẽ cướp điện thoại, nhảy lên xe máy và đi luôn. Còn người miền Nam thì họ thoải mái hơn rất nhiều. Nếu mình cần mượn điện thoại của một người lạ để gọi cho ai đó thì họ sẵn sàng cho mình mượn điện thoại. Hoặc là khi mình hỏi đường vì mình không biết đường thì có thể một vài người họ mà không vội thì họ sẽ lái xe, họ sẽ dẫn mình, chỉ đường cho mình tới tận nơi mà mình cần đến. Không chỉ thân thiện hơn mà người miền Nam cũng hào phóng hơn. Hào phóng là cho đi rất nhiều. Người miền Nam hào phóng hơn người miền Bắc. Cái này thì mình chắc chắn. Mỗi khi có người cần giúp đỡ về tiền bạc thì người miền Nam sẵn sàng góp tiền để giúp đỡ người đó, dù trong túi của họ không còn nhiều tiền. Mình thấy người miền Nam họ sống giống như là họ sống cho hiện tại vậy. Giúp được ai thì chắc chắn họ sẽ giúp. Còn người miền Bắc thì tính của họ thích lo xa và họ thường nghĩ về tương lai lâu dài, nên họ có xu hướng là tiết kiệm tiền, đôi khi cũng hơi tính toán hơn người miền Nam nữa. Ngoài ra ở miền quê phía Bắc thì cũng có khá nhiều thanh niên thích gây sự với người đến từ thành phố khác. Ví dụ như nếu họ nhìn thấy biển số xe của mình là biển Hà Nội thì họ sẽ cà khịa mình. Cà khịa giống như là họ đi xe máy lượn trước xe máy của mình để cho mình không thể lái xe cẩn thận. Ví dụ như vậy. Đây là câu chuyện có thật. Mình đã trải nghiệm cái đó nhé. Trong khi người miền quê ở miền Nam thì họ rất là thân thiện. Gặp người lạ như mình, họ sẽ cười này, sau đó họ sẽ hỏi thăm một vài câu và họ cũng có thể mời mình ăn bánh uống nước. Xin lỗi mọi người, mình đang sửa video thì nhận ra là mình đã không nói về cái phần này. Đây là cái phần quan trọng đối với mình mà mình rất muốn nói ở trong cái video này. Đó là sự khác biệt giữa người miền Bắc và người miền Nam khi họ đối xử với vật nuôi hoặc động vật. Mình đã sống ở miền Bắc rất là lâu rồi, nên mình thường thấy, nói thật là nhiều người miền Bắc họ không thích động vật, họ không thích chó mèo. Và cũng có rất nhiều người họ yêu chó mèo của họ, nhưng mà hầu hết phần lớn là các bạn trẻ. Còn người lớn, trung niên hoặc là già hơn thì thường mọi người không thích động vật lắm. Trong khi ở miền Nam thì mọi người ở mọi độ tuổi như là thanh niên này, trung niên này, các cô, các chú và người già, các bà hoặc các ông. Mình thấy mình rất là ngưỡng mộ họ. Vì sao? Vì các bạn trẻ như là vẫn còn đang đi học đại học thì họ đi làm thêm ngoài giờ học. Và cái tiền làm thêm đó không chỉ để họ chi tiêu hàng ngày mà họ cũng mua thức ăn để mang đến cho những con mèo hoang ăn. Hoặc là họ có thể nhận nuôi những cái con mèo mà nó bị bệnh hay là bị bỏ ra ngoài đường.
họ chăm sóc đến khi chúng khỏe thì họ sẽ tìm nhà cho bọn nó. Và các cô hoặc là các bà, ví dụ như là hơn 60 tuổi rồi, hơn 80 tuổi rồi, cũng có bà hơn 80 tuổi mình biết, bà nuôi rất nhiều chó mèo. Không phải vì bà muốn nuôi mà vì chó mèo đó bị chủ bỏ ra ngoài đường và bà mang về nuôi, chăm sóc cho chúng nó. Đó, có rất nhiều người dù họ già, dù họ không có nhiều tiền, nhưng mà họ vẫn có trách nhiệm để mua thức ăn và chăm sóc cho chó mèo của họ hàng ngày. Đó, đó là một điều mà mình rất muốn nói trong cái video này. Có thể bạn sẽ không đồng ý với mình, nhưng mà đây chỉ là ý kiến cá nhân của mình thôi. Vậy đó, nên nếu được chọn sống ở miền Bắc hoặc sống ở miền Nam thì mình chắc chắn sẽ chọn sống ở miền Nam. Vì mình cảm thấy ở miền Nam nó phù hợp hơn cho mình, cho cái tính cách của mình. Còn bạn thì sao? Bạn thích sống ở miền nào Việt Nam? Cảm ơn các bạn đã xem video này. Và nếu như bạn muốn có cái audio để luyện tập nghe từ những cái video tiếng Việt chậm của mình thì các bạn có thể đăng ký cái kênh Patreon ở trong cái link mà mình đính kèm nhé. Tạm biệt.